we've just begun a trial. Because you're injecting into the spine, you have to have a guide. So it has to be a CT guided injection. Yeah? So you go very accurately into the disc. But the work we did in animals seems to work. Xin trả lời thẳng vào câu hỏi của cô Phạm Minh Ngọc ạ. Tức là chúng tôi hiện tại cũng đang tiến hành những cái nghiên cứu thử nghiệm về cái đĩa đệm cột sống. Chúng tôi chưa dám làm ở trên người bởi vì là cột sống thì nó liên quan đến tủy sống, và khi mà tiêm những cái hóa chất và kể cả là thuốc và trong cái khu vực đấy thì phải tiêm dưới cái sự hướng dẫn của màn hình CT, hướng dẫn của computer tomography, tức là chụp cắt lớp đấy, và hoặc là siêu âm để cho nó tiêm thì phải tiêm rất là chính xác. Tuy nhiên chúng tôi đã ứng dụng ở trên động vật và kết quả thu được thì rất là tốt. Cảm ơn tiến sĩ về câu hỏi thứ nhất của tôi, và cũng hy vọng rằng là tiến sĩ cũng như là các bạn đồng nghiệp của ông sẽ tiếp tục nghiên cứu sang cái lĩnh vực cột sống và đĩa đệm giúp cho nhân loại, bởi vì đấy cũng là một cái bệnh mà khá nhiều người dân, không phải chỉ ở Việt Nam mà trên thế giới rất nhiều người bị, chứ không riêng gì xương khớp của vai hay của đầu gối. Và chúng tôi rất quan tâm đến lĩnh vực đó. Nếu như bằng nghiên cứu của các ông mà có thể giúp được cho những cái bệnh nhân về đĩa đệm thoát khỏi được cái đau đớn và không phải mổ xẻ thì chúng tôi rất là cảm ơn. Bây giờ câu hỏi thứ hai mà tôi muốn hỏi tiến sĩ là tôi biết là các ông cũng có một số lĩnh vực về bệnh mà chưa bước vào thì nghiên cứu, thí dụ như bệnh tim. Thì bây giờ câu hỏi thứ hai của tôi là lĩnh vực về bệnh tuyến giáp. Thì các ông đã có những cái nghiên cứu để hỗ trợ chữa cho bệnh tuyến giáp được chưa? Bởi vì bệnh tuyến giáp thì nó cũng nhiều thể loại, nó cũng nhiều loại bệnh. Có người thì là bị Parkinson, bị Bajedo, cũng có người là nang nước, cũng có người thì ung thư, cũng có người là đa nhân, nhân lành nhưng lại rất nhiều nhân ở tuyến giáp. Vậy thì không biết rằng các ông đã có một chút nào nghiên cứu cho loại bệnh này chưa? Và nếu như chưa thì chúng tôi mong rằng các ông sẽ tiếp tục nghiên cứu để giúp cho nhân loại về một cái loại bệnh mà cũng rất nhiều người bị và cũng nan giải. Em cứ tiếp tục. So first of all, I would like to thank you for your answer. I do hope that in the future, you and your research group could make advancement in this area, because I think that the spine and the spinal disc is quite a common disease, not only in Vietnam but also in the world. And I do hope that you could come with the effective method to help people. My second question is, do you have any research or studies in cure the disease related to thyroid glands? A patient with cancer or tumor or the Bajedo, for example. Do you have any research or any experience in this? I'm very familiar with thyroid. Anh ấy nói là tôi cũng rất là quen thuộc với cái vấn đề về tuyến giáp. My mother had thyroid cancer. Bản thân mẹ của tôi thì cũng bị ung thư tuyến giáp. Now, I need probably the best thing to do is to send your medical notes to the company, and then I'm happy to look at them in Australia. I'll get our doctors to have a look and give you a better idea. It really depends very much on what thyroid problem you have. There are different kinds of thyroid problems. It may not be thyroid cancer, you might have a whole range of different thyroid diseases. In some cases, if it's an autoimmune disease, then UCF will be helpful. But I need to know a complete history, your doctor's history, and it's fine to send those on to my team. Cái lời khuyên của tôi là tuyến giáp thì thực ra nó có rất là nhiều các loại bệnh khác nhau, có nhiều cái tình huống trường hợp khác nhau có thể xảy ra. Nếu như mà bà có cái vấn đề về tuyến giáp hiện tại thì và bà đã từng đi khám ở đâu đó ở đây thì bà có thể gửi cái thông tin đấy cho bên công ty chỗ Mai Trinh, và Mai Trinh bạn sẽ chuyển về bên cho ông ấy bên kia, và sẽ có những cái người chuyên gia
về cái lĩnh vực này và người ta có thể sẽ đưa ra lời khuyên cho mình, bởi vì không phải là cái lĩnh vực nào thì cái UCF này nó cũng có hiệu quả. Sẽ có cái lĩnh vực nó có hiệu quả, có lĩnh vực không, và để mà có thể đưa ra lời khuyên thì ông ấy cần biết được rằng là cái thực tế, cái bệnh cảnh của mình thực tế đã được chẩn đoán nó là cái gì. Thì xin bạn cứ gửi về cho chỗ bên này. Vâng, thế thì cũng xin hỏi kỹ hơn một chút là như ông nói là mẹ của ông cũng đã bị về tuyến giáp, thì ông đã dùng cái sản phẩm này để chữa cho bà chưa, và kết quả là như thế nào? My secondary question is that you mentioned that your mother also had the cancer, thyroid cancer. Did you use UCF on her or? No, she passed away 10 years ago. Rất tiếc là mẹ tôi đã qua đời 10 năm trước rồi. Sorry. Thưa tiến sĩ, thưa các bạn, tôi chỉ có 2 câu hỏi lớn như thế. Sau đây là còn để cho mọi người cũng sẽ có câu hỏi đến cho tiến sĩ. Thì cuối cùng thì chỉ có rất là cảm ơn tiến sĩ đã đến với Việt Nam chúng tôi, mang đến một cái lĩnh vực mới để cho người dân chúng tôi am hiểu hơn về lĩnh vực y tế và về lĩnh vực chữa bệnh hiện nay. Mong rằng tiến sĩ rất là mạnh khỏe, gia đình luôn hạnh phúc để tiếp tục cái công việc nghiên cứu của ông, giúp ích cho đời, cho nhân loại. Tôi năm nay 68 tuổi, tức là hơn ông 2 tuổi. Nhưng mà nhìn thấy ông khỏe mạnh như thế kia, chúng tôi rất là ngưỡng mộ và mong rằng với những nghiên cứu của ông cũng như các cộng sự của ông không chỉ giúp ích cho người dân Úc mà sẽ giúp ích cho nhân loại trên thế giới, trong đó có Việt Nam của chúng tôi. Xin cảm ơn ông một lần nữa và cảm ơn ban tổ chức hội thảo, cảm ơn Mai Trinh đã tổ chức cái hội thảo này để cho mọi người được biết về một cái sản phẩm mới mà hiện nay mọi người đang rất quan tâm. Cảm ơn Mai Trinh rất là nhiều. Vâng. Once again, I would like to thank you very much for bringing the new concept and knowledge to this conference and also to Vietnam, so that we know about a very new method in curing the diseases. I'm 68 years old now, so I'm 2 years older than you, but look at you, I see you are very young, and I can see that you're still very, very strong, and I very much wish you that you could maintain your strength so that you can do a better research, providing better knowledge to not only to Vietnam but also to other patient unlucky people all around the world. Once again, I'd like to thank you, and also I'd like to thank Mai Trinh for organizing this workshop so that we can have opportunity to have a new knowledge on this area. Thanks. Thank you very much. Xin chào tiến sĩ Peter Brighton và các quý vị khách quý có mặt trong buổi thảo khoa học ngày hôm nay. Tôi xin tự giới thiệu, tôi là Mai, hiện đang làm viên của tạp chí điện tử Luxury Design. Và thực ra ngày hôm nay tôi đến buổi thảo khoa học này không phải chỉ với tư cách là một phóng viên để viết bài, mà là còn là một người mà có mối quan tâm đặc biệt đến cái vấn đề y tế. Và thực ra thì tôi cũng không phải là người có chuyên môn về y tế, nên là có thể có những câu hỏi mà nó có thể là dễ dàng đối với quý vị, nhưng mà tôi nghĩ rằng là cái vấn đề ông đưa ra ngày hôm nay không chỉ hướng đến những cái người có chuyên môn về y tế mà các cái đối tượng khách hàng là những người như tôi chẳng hạn. Chính vì thế nên là tôi rất mong là có thể có được ông giải đáp. Cái thứ nhất đó, câu hỏi thứ nhất mà tôi muốn hỏi ông đó là cái vấn đề tế bào gốc ấy, nó có thể có khả năng chữa được ung thư. Vậy thì cái UCF thì sao ạ? Ông đã có cái định hướng là sẽ nghiên cứu về cái vấn đề này hay không? My name is Mai, and I'm also coming from an e-magazine, a newspaper, online newspaper. First of all, I would like to sorry because I do not have a professional understanding in the medical field. So my question may sound awkward, a little bit awkward to you, but I know that or at least I heard that in the world they have a new method using stem cell for cancer cure. But we are talking about UCF today. So I would like, my first question is to ask you whether or not you are thinking of or you have any experience or study on using UCF in curing cancer patients. Thank you for your question.
The short answer is UCF doesn't treat cancer. That's not what it does. Cái câu trả lời rất là ngắn gọn của tôi đấy là UCF thì không phải là cái sản phẩm sinh ra để điều trị ung thư. But what you're referring to is another company that's in our group. What you're referring to is a thing called CAR-T, C-A-R-T. CAR-T. CAR-T cells, my friend here would know about this. CAR-T cells are using, okay, let's just start cancer 101, okay? So, if you get cancer, traditionally in the West, you do three things. You burn it with radiation, you poison it with chemicals, and you cut it out. They're the three things that you do. Với một cái công ty khác ở trong tập đoàn của chúng tôi, công ty của chúng tôi tên là KT. Để mà có thể đi một cách rành mạch về vấn đề này thì tôi xin nhắc lại về vấn đề ung thư. Trên thế giới, y học phương Tây cho rằng điều trị ung thư thì nó có 3 cái phương pháp chính cơ bản. Thứ nhất là có thể đốt cháy tế bào ung thư sử dụng cái năng lượng bức xạ. Thứ hai là có thể đầu độc tế bào ung thư bằng cách sử dụng hóa chất. Và thứ ba là có thể cắt bỏ cái khối u. But everybody in this room here, all of you have cancer right now, every day. Nhưng mà tôi có thể nói là tất cả những người ngồi trong phòng chúng ta ngày hôm nay thì ít hay nhiều cũng đều có ung thư và nó phát triển hàng ngày. But your body's immune system is always working 24/7. Nhưng mà có thể nói là hệ thống miễn dịch của con người nó hoạt động rất là tích cực, hiệu quả 24 tiếng trong một ngày. So it recognizes and kills these cancer cells. Và rõ ràng là hệ thống miễn dịch của chúng ta thì có thể nhận diện được và tiêu diệt tế bào ung thư thường xuyên. But as you get older, your immune system begins to fail. And when it begins to fail, some of these cancers slip past. Và rõ ràng là khi người lớn tuổi, cái tuổi càng già đi thì cái hệ thống miễn dịch của chúng ta hoạt động càng kém đi. Và khi nó hoạt động kém đi thì nó sẽ bỏ sót, nó cho bỏ lọt lưới một số tế bào ung thư nào đó và những tế bào đấy sẽ gây bệnh. So one of UCF's effects is that it stimulates the body's immune system to repair itself. Vậy thì một trong những cái tác dụng của UCF đấy nó chính là cái việc sửa chữa, tái tạo lại cái sức khỏe của hệ thống miễn dịch và để khiến cho hệ thống miễn dịch này nó có thể đủ khỏe mạnh, đủ cái sức chiến đấu để bảo vệ cơ thể trước những cái ung thư. So in that way, UCF is more prevention of cancer than cure of cancer. Và nếu mà nói như thế thì chúng ta có thể thấy ngay rằng là UCF tác dụng của nó là ngăn ngừa ung thư xảy ra chứ không phải là chữa trị ung thư. As it stimulates the aging immune system to repair. Bởi vì là nó đã kích hoạt cái việc trẻ hóa lại cái hệ thống miễn dịch của chúng ta. The most important thing nowadays in science is using the immune system to kill cancers. Cái tiến bộ hiện đại nhất trong ngành y bây giờ chính là sử dụng hệ thống miễn dịch của người để mà chống lại cái tế bào ung thư. This is what's called immunotherapy. Và cái này nó có tên hẳn hoi đấy, nó gọi là điều trị miễn dịch. So the problem with cancer, if you get cancer, is that it's yours. You own it. So the immune system doesn't see it as being foreign or a cancer. It just sees it as you, so it doesn't attack it. Một cái vấn đề đặt ra khi mà chúng ta trở nên già hóa, đấy là cái hệ thống miễn dịch của chúng ta nó không còn nhận diện được tế bào ung thư, hay nói một cách khác, nó nhìn nhận tế bào ung thư như tế bào của chính con người và chính vì đấy lý do đấy nó đã bỏ sự lọt lưới, bỏ sót tế bào ung thư. So with CAR-T therapies, they take cells out of your body that are the immune system cells, and they put different cancer keys on them, and those cancer keys then unlock the cancer cell and allow the immune system to kill it. So they take the cells out, they grow them up in the laboratory, they put keys on them called antibodies, and they go to the cancer when you inject them back in again, and they attack just the cancer with those locks on it. So they don't attack other cells, they just attack the cancer cells. So it's just not a matter of getting the tumour out, it's all the tumour cells that are left in your body. And the immune system goes everywhere searching them out.
and attaches to them and kills them. So that's what CAR-T is all about. It's very clever science. One of our companies is beginning to run trials this year, early next year, in breast cancer and ovarian cancer using CAR-T therapies. And CAR-T therapies are available now in different parts of the world. In China, I think it's available, but it's a very new and emerging technology. And we have to be very careful about how we do this. The immune system is a very powerful device. If you let it out loose, you can have some serious problems. So the side effects, it's very early days, but very encouraging results. Có thể nói là cái phương pháp trị liệu, phương pháp liệu pháp miễn dịch này, đấy là một cái liệu pháp mà rất là hiện đại, cũng như là nó có cái hiệu quả rất là lớn. Tôi có thể giải thích đơn giản thế này, tức là các bác sĩ sẽ chiết xuất các tế bào miễn dịch ra khỏi cơ thể của người bệnh, nuôi cấy nó trong cái môi trường của phòng thí nghiệm, và sau đó là gắn các cái kháng nguyên của ung thư lên màng cái tế bào miễn dịch này, và sau đó là tiêm ngược tế bào miễn dịch đã gắn các kháng nguyên này vào trong cơ thể người bệnh. Và với cái kháng nguyên nó giống như cái chìa khóa, nó mở cái mã khóa ở trên cái tế bào miễn dịch, và tế bào miễn dịch khi quay trở lại cơ thể người bệnh thì nó sẽ tìm đến đúng những cái tế bào ung thư và nó chỉ tiêu diệt tế bào ung thư mà thôi, trong khi đó nó sẽ không có tác động gì đến các tế bào lành. Thì đây có thể nói là một cái biện pháp mà cũng rất là hiện đại, rất là hiệu quả. Có thể nói là họ cũng đã phát triển những cái này là trên khá nhiều nước trên thế giới. Gần Việt Nam thì có Trung Quốc đã phát triển cái công nghệ này. Ở Úc chúng tôi thì bản thân trong tập đoàn chúng tôi cũng có một công ty cũng đang năm nay cũng đang tiến hành những cái thử nghiệm cái liệu pháp miễn dịch này, đặc biệt là trên ung thư vú và ung thư của cổ tử cung, ung thư tử cung, và cũng hy vọng là sẽ có những cái kết quả mới. Nhưng mà tôi cũng có thể nói thêm là cái liệu pháp miễn dịch này cũng phải được sử dụng dưới cái sự giám sát chặt chẽ và rất thận trọng, bởi vì hệ thống miễn dịch của con người là một hệ thống hết sức mạnh mẽ, và nếu không cẩn trọng thì cái cũng có thể nó sẽ có những cái tác dụng phụ không mong muốn. Cảm ơn ông. Tôi cũng có một câu hỏi thứ hai. Tôi rất là tò mò, không biết là cái việc mà các ông lấy cái máu cúng dỗ của trẻ sơ sinh như thế nào, và không biết thì cái hành động này nó có gây ảnh hưởng đến thai phụ và trẻ sơ sinh hay không? My second question is about your source of UCF. You mentioned the umbilical cord plasma. I wonder how you would extract the plasma from the baby. Does it have side effect or bad effect on the mother or on the baby? Okay, so when the baby is born, the umbilical cord is given to the nurse, and the blood is taken from the umbilical cord, not from the baby, from the umbilical cord. Because most of the people who donate the umbilical cord want to get the baby's stem cells out of that. The plasma hasn't been used in the past, so we take the plasma. Okay? Câu trả lời rất là đơn giản thôi ạ. Khi mà cháu bé được sinh ra đời thì ở các nước phương Tây ấy, cái máu cuống rốn ấy, thì người ta sẽ được lưu trữ lại để cho cái đứa trẻ đấy có thể sử dụng trong tương lai. Tuy nhiên cái plasma, cái huyết tương của nó ấy, thì người ta sẽ không sử dụng, và thông thường người ta sẽ là bỏ đi. Thế thì bây giờ là cái nghiên cứu của chúng tôi chính là sử dụng cái huyết tương lấy từ cái máu cuống rốn, chứ chúng tôi không lấy trực tiếp từ cháu bé hay là từ mẹ cháu bé, cho nên là nó rất là an toàn đối với cả mẹ và cháu bé, không ảnh hưởng gì cả. Và một câu hỏi cuối cùng của tôi đó là hiện nay thì tôi thấy có rất là nhiều các cái ngân hàng tế bào gốc ấy, thì cái việc mà lấy máu cúng rốn của ông nó không gây ảnh hưởng đến bà mẹ và trẻ em, thì bản thân tôi cũng có thể là những người có thể gửi gắm cái máu cúng rốn đấy, thì ông nghĩ gì về cái việc thành lập các cái UCF ở các cái ngân hàng UCF tại Việt Nam? What do you think about establishing a bank for UCF storage in country like Vietnam, for example? Because I heard that in several countries, including Vietnam, they also already have the stem cell bank. So what about the UCF bank in country like Vietnam? What do you think? Yes. Câu trả lời là có. We're already looking at that in many countries, because the demand for UCF therapies is climbing quite rapidly.
And so we will need to be looking at working with some companies in Vietnam that currently do umbilical cord stem cell storage for newborn babies. The process of setting that up requires that we have to be careful of screening the mother, the blood from the baby, checking for HIV, checking for hepatitis. Those diseases are more prevalent in some countries than other countries. And so we're very, very careful to make certain that all the correct screening takes place. So it's the same as any blood bank. If you go to get a blood transfusion, then you rely on the fact that the people who are giving you the blood transfusion have collected the blood in a proper way, have tested the blood in a proper way, and so it's safe. So they're the hurdles we have to cross to set up a new facility in Vietnam. Right now in California, 500,000 babies are born every year. That's 500,000 babies. So that's a lot of plasma. In Australia, we don't have that many, but we have enough. But we will eventually have to do it in Vietnam, in Malaysia, in China, in the Philippines, South Africa. We have to get a product that can supply. So good question. Rất là cảm ơn câu hỏi rất là hay của bạn, bởi vì là rõ ràng là vấn đề về cung cấp cái nguồn cung và nó rất là quan trọng khi mà chúng ta phát triển cái triển khai rộng rãi cái việc ứng dụng của UCF ở Việt Nam cũng như ở các nước khác, thì đương nhiên chúng tôi sẽ cần có những cái công ty đặc thù để mà đứng ra để chịu trách nhiệm đối với các việc là lưu trữ các cái lượng mà UCF được thu hoạch được. Một vấn đề kỹ thuật đặt ra đấy cũng tương tự như tất cả các ngân hàng về tế bào gốc hay ngân hàng máu khác, đó là những cái cơ sở đấy đều phải đạt tiêu chuẩn của chúng tôi đề ra, tiêu chuẩn quốc tế về vấn đề thử nghiệm tất cả những cái yếu tố bệnh tật. Ví dụ tôi nói đơn giản, ví dụ như là phải xác định sàng lọc được HIV, xác định sàng lọc được HPV, tức là cái viêm HPV, tức là cái viêm gan đấy, và những cái một số các bệnh lý khác. Và khi mà sàng lọc những cái đấy thì nó có thể đảm bảo cái an toàn cho cái người bệnh nhân sử dụng các cái chế phẩm từ máu. Theo những cái thông tin tôi được biết thì hiện tại chỉ riêng một bang California của Mỹ thôi thì cũng hàng năm cũng có khoảng 500.000 ca trẻ em sinh ra, tức là có thể nói là cái lượng cung của nó rất là lớn. Ở Úc thì cái lượng cung của nó thì không bằng, tuy nhiên là chúng tôi sử dụng cũng là đủ ở trong quốc gia của Úc. Khi mà chúng tôi phát triển các cái kinh doanh ra các nước khác, ví dụ như Trung Quốc, Malaysia hay Philippines hay Việt Nam, đương nhiên chúng tôi cũng phải tính đến cái phương án là sẽ phải có những cái đơn vị đặc thù ở Việt Nam hoặc ở quốc gia tương ứng để mà lưu trữ những cái UCF này ở tại nơi đây. Rất là cảm ơn bạn vì câu hỏi rất là hay. Cảm ơn ông ạ. Thank you very much. I have a few questions for you. I'm coming from National Institute of Hematology and Blood Transfusion, and I work in Asia Stem Cell Bank. And cord blood is very familiar for us because we are one of the biggest cord blood banks in Vietnam. So I have some question for you that when we collect the cord blood, we, like you said, we only preserve the stem cell and the plasma we dispose it. But like you said, it's very useful and you make it for UCF. In my lab, I wonder if you use the plasma of the cord blood, is it comparable to your UCF? Cord blood plasma and storage in freeze and take it and inject to patient that need it. Is it possible to compare with your UCF or not? Firstly, I'm very glad to meet you. I've been looking for you for some time. So finding a contact with a cord blood person who works in the field is a very good thing for us. If we're going to start the same thing here in Vietnam, we will need that sort of skill set, your skill set. The question is, there's a number of processes that you do with the raw plasma. Apart from testing it, these are the processes that all the intellectual property is based around. So the testing we do on a Luminex array, looking at specific cytokine levels,
As you say, the viral and the bacterial and the fungal and the endotoxin testing, we need to make certain that's fine. But then there's a patented process that moves the plasma through to lyophilization at the end. It's not a difficult process. It's requiring CGMP facilities to do that, and I'm sure they exist in Vietnam. We began using the plasma, the umbilical cord plasma, to culture MSCs in our labs, and I think I showed you a slide there how much better it was than using FBS or MEM. We were getting much better growth rates, better colony formations. The cells liked it a lot better. So using the raw plasma is fine in experimental work, but the raw plasma has to be processed in one certain fashion. I'd like to be able to tell you what it is, but it's a company proprietary IP thing. But yeah, if you've got access to large volumes of plasma, we'd be very happy to talk to you. Thank you. Thank you. The second question is from your presentation that in the graph you show that UCF 2.5% have a better outcome than 5%. Correct. Yeah. So it's not that the more the better. No, it's exactly right, and I'm glad you picked that up. A lot of people ask that question, a lot of scientists ask the question. We started off using standard 5%, which is the standard for FBS usually. We're talking about growing stem cells in the laboratory. I guess the good part is these cells seem to like less of the product, so it's strong enough that you use less of the product to get a better result. We're currently using even smaller amounts, 1.75%, and seeing what that does. But it seems to be a very good growth media for all cells. Another thing that's interesting is that when we were taking lipoaspirin from older patients 65 plus, and we were culturing their cells, some of the cell parameters were reversing. We were getting aged stem cells beginning to act like young stem cells when you grew them up with umbilical cord plasma. So we were seeing things like increased colony forming units, less karyotypic change, more doubling rates. We were getting better and younger parameters on growing old stem cells. So it was interesting. Not unexpected, but it was still interesting. And last question is that do you have any randomized control trial for preparing your product with some control group? Yeah, improve the outcome. Yeah, there's currently 5 done, and a number of meta studies around the world. So we're happy to send it to you, no problem. There's one currently being recruited specifically for osteoarthritis in Melbourne at the moment, and that one will be beginning in March next year. So yeah, happy to send the results to you. The last question is that from some of your case study, and I'm the doctor, I know that not all the patients will have benefit from the medicine. We must classify them in different groups with risk group. And what do you think that which group of, for example, osteoarthritis, which group get the best benefit from your product? In general terms, younger people do better than older people. And of course, within different people, they have different levels of osteoarthritis. So it depends on where you get the patient. Early, middle, late, young, old, activity levels of the patient. Is the patient a smoker or a non-smoker? Male, female. So all these different parameters will affect the result. When we're using stem cells, autologous stem cells, then the rule of thumb was the older the patient, the worse the result was likely to be. The younger the patient, the better the result. Using UCF with a cytokine array from an umbilical cord source, a newborn, you're going to get probably the best array of cytokines that you can get, which is probably why we're getting, in general terms, 80% of people using UCF
get 80% better. That's a rough rule of thumb. Xin chào ông Trung. Tôi là một bác sĩ đến từ Viện Huyết học Truyền máu Trung ương. Cảm ơn ông đã có những cái thông tin rất là mới đối với chúng tôi. Mình có 2 câu hỏi đối với ông thế này. Thứ nhất là qua cái bài trình bày của ông thì tôi hiểu là cái sản phẩm UCF được dùng trong lĩnh vực làm đẹp, rồi chống lão hóa và làm việc được sử dụng cho cả trong điều trị. Vậy thì trong cái lĩnh vực làm đẹp và chống lão hóa thì nó như là một cái thuốc hỗ trợ để mà bổ sung cho các cái hoạt động để mà nó giúp cho cái mục tiêu là chống lão hóa và làm đẹp. Còn trong điều trị thì nó phải với cái mục tiêu là làm khỏi bệnh. Vậy thì có cái tiêu chuẩn nào giữa hai cái loại sản phẩm cho hai cái mục tiêu đấy không? Câu hỏi thứ nhất. Tiêu chuẩn trong cái việc là thuốc thì nó phải có tiêu chuẩn khác, và cái sản phẩm hỗ trợ cho nó phải có tiêu chuẩn khác. Vậy thì cái sự khác nhau cái tiêu chuẩn cho việc điều trị và cái thuốc hỗ trợ. My first question, my name is Vân, I'm a medical doctor and I'm coming from the National Institute for Hematology and Blood Transfusion. My first question to you is that I heard from your presentation that the UCF have 2 different types of applications. Number one is for the reducing the symptoms of diseases such as the osteoarthritis. And the second one is the cosmetic and rejuvenate effects. So, do we have any different standards for these 2 group of effects of the UCF? Different UCFs? No. Do you have different standards for the 2 different effects of UCF? One on the treatment for disease and the other for cosmetic. Short answer, no. UCF is the same for treating disease as it is for treating cosmetic, because you're looking at aging processes. If you go back to your original question, which was relieving symptoms, it does relieve symptoms of pain and inflammation. But we've already shown as well that we can actually get cartilage regrowing, so we get repair happening, not just asymptomatic treatment. Câu trả lời là chúng tôi không có cái tiêu chuẩn riêng biệt cho từng cái nhóm ứng dụng này đâu, bởi vì là cái chúng ta hiểu cái về mặt cái bản chất của nó thì là nó là cái UCF, cái tác dụng của nó là nó tái tạo lại những cái tổn thương, mà tất cả những cái nội dung liên quan đến ví dụ bệnh lý về viêm khớp hay là liên quan đến vấn đề trẻ hóa thì về mặt bản chất nó đều là tái tạo lại. Cho nên chúng tôi không có cái tiêu chuẩn riêng cho từng cái nhóm như thế. And with the cosmetic, most of the cosmetic stuff has been done with dermal injection, intradermal injection. It's also been done in hair restoration. The idea of using plasma into faces has been around for several years now, in the States particularly. Injecting people's own plasma back into their face, PRP, platelet-rich plasma. And so that's been known for some time, that tends to work for face and for hair. So it's a similar process to UCF, but instead of using your own plasma, it's from a newborn. Có thể nói là trong cái lĩnh vực mà làm đẹp thì ví dụ như tôi nói ví dụ như là ở Mỹ thì người ta ứng dụng rất là nhiều cái việc là tiêm cái vết thương tự thân để ứng dụng vào cho cái việc làm đẹp. Họ có thể tiêm trong da, thì tiêm dưới da, có thể tiêm cái này vào để kích thích mọc tóc chẳng hạn. Về mặt cơ chế bản chất thì nó tác động thì nó như nhau, chỉ có cái nguồn gốc sử dụng thì nó hơi khác nhau. Ví dụ như UCF thì nguồn gốc của nó chính là sử dụng cái máu cuống rốn, plasma từ máu cuống rốn. Còn cái công nghệ PRP ở Mỹ, ứng dụng ở Mỹ thì nó là cái plasma tự thân. Cảm ơn ông. Cái câu hỏi thứ nhất. Câu hỏi thứ hai của tôi là thế này. Tôi biết ở bên Úc hay ở London thì cũng có rất nhiều các cái bệnh viện lớn mà người ta điều trị rất là hiệu quả. Ví dụ như là KHOA HỌC và cái Cancer Center. Vậy thì cái sản phẩm này đã có cái
sự liên kết gì với các cái bệnh viện lớn như thế trong cái vấn đề để sử dụng các cái bệnh nhân trong cái quá trình điều trị của họ. Thế và tôi muốn có thêm các cái thông tin về các cái bệnh viện của đã sử dụng các cái sản phẩm này. I would like to have further information if you have any collaboration with other famous hospitals in Australia in this area or not. If you would have, could you please share with us information? Sure, no problem. If you give me your business card, I'm happy to send it. Anh có thể để lại cái thông tin của anh ấy thì anh sẽ được tiếp cho anh những cái thông tin về hợp tác của các bệnh khác. Xin mời các chị có thêm thông tin gì ạ? Câu hỏi gì không? Thưa tiến sĩ, chúng tôi muốn quan tâm đến vấn đề là như ông đã nói là ông đã sử dụng sản phẩm UCF và cứ mấy tháng một lần thì ông tiêm mấy? 1 tháng một lần. 1 tháng một lần thì tiêm, và sau mấy tháng thì kiểm tra. 3 tháng. Sau 3 tháng thì kiểm tra định kỳ và ông có được cái sức khỏe tốt như thế này thì chúng tôi cũng muốn quan tâm là cái sản phẩm đó nếu phí như thế nào, nó có quá lớn hay không để người dân bình thường có thể chịu đựng được, để cũng có thể làm được như thế tốt cho sức khỏe của mình. Và hy vọng rằng nếu mà các ông ra được sản phẩm với một mức độ nó không quá cao về kinh phí đưa sang Việt Nam cho người dân Việt Nam, chúng tôi cũng được sử dụng như thế để cải thiện sức khỏe và nâng cao sức khỏe không những cho người cao tuổi, cho trẻ em, mà nhất là cho các cán bộ đương chức đang làm việc thì có đủ sức khỏe, một cái sức khỏe sung mãn để giúp cho công việc một cách thật tốt. Vâng, cảm ơn ông. So my last question is that you mentioned before that you use UCF intravenously once a month, and you have your health check with all parameters 3 months, once every 3 months, and you see that you have a very good improvement in your health and in your strength. I wonder about the cost of this kind of treatment on yourself. Would it be reasonable for the people in Vietnam, for example, to use the same kind of therapy as you use? Because I think that this is very important. The price of the product is very important for the market in Vietnam, because the interest is very, very huge, not only on the old people, but also on the government officials, for example, who really need not only the good faces but also good health in order to serve the nations. So could you elaborate on this, please? I do UCF intravenously for a lot of different reasons. Number one, because I firmly believe that if you are offering a treatment to patients, you want to know what the effects are. So not just myself, but other members of the lab team do the same thing. And some of them have different conditions that have improved using UCF. It's easy if you actually own the company to treat yourself, because it's not as expensive. But I don't believe that you need to do UCF every month. I do it every month because I want to see what happens if you do it every month. I don't think people could afford to do intravenous UCF every month. You probably don't need it every month. You probably need to do it maybe once, twice, maybe 3 times a year, depending on your condition, what you have, how old you are, you smoke, diet, whatever. As far as the cost goes, it's probably best if you talk to May and her team on the cost involved. The cost of all new things is usually high. And it's high because the cost of developing them have been expensive. My feeling is that if we move to manufacturing the product here in Vietnam, the cost will come down, okay? And then many more people can afford it.
what I said originally was that wealthy people don't want to die. Nobody wants to die. So it's important that we get to a price that's available to a lot of people. I think right now we're in the early stages. When you're working in the USA, things are very expensive. When you're working in China,